được tái sinh trở lại năm 1992. Tôi chỉ muốn ở lại quê hương bên vợ con, tiền bạc nhiều và biệt thự đẹp, nhưng đó không phải là gia đình. Vợ con mới là gia đình thực sự. Trở về nhà, tôi thấy Kim Liên đang chuẩn bị nấu cơm. Tôi liền cướp lấy bát múc gạo. Vợ ơi, bây giờ đừng làm việc gì nữa, anh sẽ nấu cơm. Em sắp sinh không nên làm việc nặng, bữa tối để anh lo liệu. Kim Liên ngỡ ngàng ngơ ngác như Phương Hằng. Chồng tự nguyện nấu ăn, liệu có biết nấu không? Võ Tòng cầm lấy bát đong gạo, nhìn thức ăn dự trữ ít ỏi trong bếp, nửa bao bột mì, nửa bao gạo tẻ, nửa thùng dưa cải chua, 2 bao khoai tây. Chỉ có những nguyên liệu này, đã là ngày 23 tháng Chạp. Năm nay sống sao? May quá, nhà còn vài bao than, vợ con sẽ không bị chết rét, còn vài bao lúa và bột mì trắng. Bụng sẽ không đói, cầm cự được, thịt sẽ có, quà Tết sẽ có, quần áo mới sẽ có. Còn 5 ngày chuẩn bị để đón Tết, được tái sinh trở lại, bây giờ phải làm gì trước? Trước hết phải nấu món ngon cho vợ con ăn. Bố ơi bố, con muốn ăn thịt. Nghĩ đến đó lại thấy xót xa. Không có heo để đón Tết, nhà không có thịt heo để ăn rồi, chỉ có cải chua và khoai tây. Nhìn con trai 3 tuổi và vợ đang mang thai thèm thịt, tôi thầm nghĩ, bữa cơm này phải cho vợ con ăn thịt mới được vì họ thèm. Bây giờ là ngày 23 tháng Chạp, chắc hẳn có nhà nào đó ở làng đã giết heo Tết. Đi mượn một chút thịt. Vợ ơi, anh ra ngoài một chuyến, có 5 xu, trước hết cho con mua một dây pháo nhỏ. Anh mua pháo cho con à? Không phải uống rượu chứ? Vợ ơi, anh chỉ mua một dây pháo cho con thôi mà. Trước đó Kim Liên hứa sẽ cho con đốt pháo. Ban đầu tôi cũng dự tính đi mua pháo. Kim Liên quay người lại, rồi lục lọi túi áo mãi mới lấy ra được 5 xu, nhẹ nhàng đưa cho Võ Tòng. Anh thật sự mua pháo cho con à? Vợ ơi, chúc mừng năm mới, nhà phải có tiếng pháo mới may mắn. Tay tôi run run cầm tiền, sau đó bóp chặt 5 xu trong tay. Bố ơi, con muốn ăn thịt. Không cần pháo đâu ạ. Con trai của bố sẽ có thịt ăn mà, pháo cũng phải đốt. Từ nay trở đi, ngày nào bố cũng sẽ vui vẻ cùng với vợ con. Giờ bố ra ngoài một lát, khoảng 20 phút bố sẽ về. Trước tiên, đi qua nhà chú Hai mượn miếng thịt. Hôm nay nhà chú Hai làm heo Tết rồi. Dù mối quan hệ của tôi với chú Hai và thím Hai không tốt, nhưng hôm nay nhà họ giết heo. Mượn 1 cân hoặc 2 cân thịt chắc cũng được. Võ Tòng băng qua tuyết đến nhà chú Hai ở phía đông của làng để mượn thịt heo về đón Tết. Ở cổng nhà họ đã ngửi thấy mùi thịt có thêm hương tiêu tứ xuyên thơm lừng. Chú Hai, thím Hai. Cậu đến đây làm gì? Thím Hai ơi, con trai tôi muốn ăn thịt. Thím cho tôi mượn một miếng thịt heo được không? Vài hôm nữa tôi trả lại. Nhà cậu không nuôi heo Tết à? Cậu dùng gì để trả tôi? Cậu làm ơn đi mượn nhà người khác đi. Thím Hai của Võ Tòng nói xong liền quay vô nhà. Bà ấy đóng cửa cái rầm. Trên mặt Võ Tòng vẫn còn vẻ xấu hổ, cảm thấy nhục nhã. Đứng ngoài cửa, nụ cười lạnh buốt. 3 năm trước, cha của Võ Tòng qua đời. Kể từ đó chú Hai và thím Hai lạnh nhạt với Võ Tòng như người xa lạ. Võ Tòng nhếch miệng, quay đi trong buồn bã, tự trách mình không được lòng người. Nhớ lúc trước, nếu có tiền không rượu chè thì cũng ném vào cờ bạc thâu đêm suốt sáng. Bước chân nặng nề đến tiệm tạp hóa nhà bà Vương, mua một dây pháo với giá 5 xu. Trên đường về nhà tâm trạng càng nặng nề hơn. Chỉ có pháo thôi thì không đủ đón Tết năm nay. Con trai của mình thì mong đợi ăn thịt heo. Vợ mang thai cũng thèm một miếng thịt heo Tết, cô ấy cũng cần tầm bổ. Vừa vặn đi tới cửa chính nhà dì Mai. Nhà dì Mai không giết con lợn nào, nhưng anh ngửi thấy mùi thịt nồng nặc. Anh phải tìm cách cho vợ con có một bữa có thịt. Bỏ qua lòng tự trọng, anh quyết định vào nhà dì Mai. Anh rụt rè vào cổng nhà dì Mai. Dì Mai, nhà dì có thịt heo để ăn chứ? Dì Mai không lạnh lùng như cô Hai. Võ Tòng, ngày mốt nhà tôi mới giết lợn. Giết xong thịt sẽ mang qua cho hai vợ chồng nhà cậu. Nhưng Võ Tòng lại muốn vợ con ăn thịt trong bữa ăn hôm nay. Chỉ biết là mặt dày, Võ Tòng tiếp tục nói. Dì Mai, rõ ràng là có thịt đang nấu trong nồi nhà dì, tôi có ngửi nhầm không? Chồng của dì đang mổ heo cho người ta có cho vài cái đuôi heo, tôi đã nấu lên rồi. Võ Tòng không muốn vòng vo, đầu hạ xuống nhìn đất. Dì Mai, bây giờ cho tôi mượn một cái đuôi heo dì đang nấu được không? Hôm nay, tôi muốn vợ con mình có thịt để ăn, ngày mốt, nhà dì mổ heo, không cần mang thịt qua nữa. Dì Mai ngạc nhiên, không phải vì chia sẻ một cái đuôi lợn với Võ Tòng, mà vì lời nói của anh ta lại tự nguyện nghĩ đến vợ con của Võ Tòng. Được rồi. Tôi sẽ vớt cho cậu một cái đuôi heo vừa nấu chín. Cái đuôi lợn mà cậu mang đi hãy cắt lát và xào với bắp cải muối cho đến khi có mùi thơm. Dì Mai quay người đi vào nhà, mang ra một tô đuôi heo. Đủ ăn một bữa, con heo nhà tôi bị giết, tôi sẽ gửi cho cậu thịt ngon. Hãy nghe lời khuyên của tôi, lo cho vợ con cậu đàng hoàng. Đừng uống rượu say xỉn làm phiền người khác nữa. Võ Tòng cầm lấy tô, nhìn chằm chằm miếng thịt, nhớ từng câu từng chữ vừa nghe. Dì Mai, tôi đã tỉnh ngộ rồi. Võ Tòng quay người bước nhanh về nhà. Trời ơi, ngày xưa tôi ngu quá là ngu rồi. Làm thế nào tôi có thể giới thiệu cháu gái của tôi cho cậu?
Võ Tòng cầm tô canh đuôi lợn đã nấu chín, chạy nhanh về nhà. Sau khi tái sinh, nhìn vào khoảng sân và ngôi nhà gạch nung đổ nát của mình, trong lòng Võ Tòng không hề cảm thấy thất vọng một chút nào, thậm chí còn thấy ấm áp, chỉ có sự an ủi to lớn. Căn biệt thự sang trọng, người hầu kẻ hạ, cơm bưng nước rót trước kia không phải là nhà. Ở đâu có vợ có con, ở đó mới là nhà.